em ơi buồn làm chi anh đưa em về sông đuống ngày xưa cát trắng phẳng lì sông đuống trôi đi một dòng lớp lánh, nằm nghiêng nghiêng trong kháng chiến trường kỳ xanh xanh bãi mía bờ dâu ngô khoai biêng biếc đứng bên này sông sao nhớ tiếc sao xót xa như dùng bàn tay bên kia sông đuống quê hương ta lúa nếp thơm nồng tranh đông hồ gà lợn nét tươi trong màu dân tộc sáng bừng trên giấy điệp quê hương ta từ ngày khủng khiếp giặc kéo lên ngồn ngột lửa hung tàn ruộng ta khô nhà ta cháy chó ngộ một đàn lưỡi dài lê sắc máu kiệt cùng ngõ thầm bờ hoang mẹ con đàn lợn âm dương chia lìa đôi ngả đám cưới chuột đang tưng bừng rộn rã bây giờ tan tác về đâu Ai về bên kia sông đuông, Cho ta gửi tấm the đen, Mấy trăm năm thấp thoáng mộng bình yên, Những hội hè đình đám, Trên núi thiên thai, Trong chùa bút tháp, Giữa huyện lang tài, Gửi về may áo cho ai, Chuông chùa văng vẳng, Nay người ở đâu? những cô nàng cắn chỉ môi trầu những cụ già phơ phơ tóc trắng những em sột soạt quần nâu bây giờ đi đâu về đâu ai về bên kia sông đuống có nhớ từng khuôn mặt búp sen những cô hàng xén răng đen cười như mùa thu tỏa nắng chợ hồ chợ sủi người đua chen bãi tràm chỉ người răng tơ nghẽn lôi những nàng dệt sợi đi bán lụa màu những người thợ nhuộm đồng tình huê cầu bây giờ đi đâu về đâu bên kia sông đuông Mẹ già nua còm cõi gánh hàng rong, Dăm miếng cau khô, mấy lọ phẩm hồng, Vài thép giấy, đầm hoen sương sớm. Chợt lũ quỷ, mắt xanh trừng trợn, Khua giày đinh, đạp gãy quán gầy teo, Xì sổ cướp bóc, tan phiên chợ nghèo, Lá đa lác đác trước lều vải ba vết mau loang chiều mùa đông chưa bán được một đồng mẹ già lại quầy gánh hàng rong bước cao thấp bên bờ tre hun hút có con cò trắng bay vồn vụt lướt ngang dòng sông đuống về đâu mẹ ta lòng đói dạ sầu đường trơn mưa lạnh mái đầu bạc phơ bên kia sông đuống ta có đàn con thơ ngày tranh nhau một bát cháo ngô đêm líu díu chui gầm giường tránh đạn lấy mẹt quây tròn tưởng làm tổ ấm trong giấc thơ ngây tiếng súng dồn tựa sấm ú ớ cơn mê thon thót giật mình bóng giặc dày vò những nét môi xinh đã có đất này chép tội chúng ta không biết nguôi hờn đêm buông xuống dòng sông đuống con là ai con ở đâu về hé một cánh liếp. Con vào đây, bốn phía tường tre. Lửa đèn leo lét soi tình mẹ, khuôn mặt bừng lên như rừng răng. Ngập ngồi tóc trắng đang thầm kể những chuyện muôn đời không nói năng. Đêm đi sâu quá lòng sông đuông Bộ đội bên sông đã trở về Con bắt đầu xuất kích Chạy giặc bắt đầu run trong xương Giao lóe giữa chợ Gậy lùa cuối thôn Lúa chín vàng hoe Giặc mất hồn Ăn không ngon ngủ không yên đứng không vững Chúng mày phát điên Quay cuồng như xéo trên đống lửa Mà cánh đồng ta càng chan chứa bao nhiêu nắng đẹp mùa xuân gió đưa tiếng hát về gần thợ cấy đánh giặc dân quân cày bừa tiếng bà du cháu xế trưa trang trang nắng hạ võng đưa dầu dầu à ơi cha con chết trận từ lâu con càng khôn lớn càng sâu mối thù tiếng em cắt cỏ hôm xưa căm căm gió rét mịt mù mưa bay thân ta hoen ô vì mày hờn ta cùng với đất này dài lâu em ơi đừng hát nữa lòng anh đau mẹ ơi đừng khóc nữa dạ con sầu cánh đồng im phăng phắc để con đi giết giặc lấy máu nó rửa thù này lấy súng nó cầm trong tay mỗi đêm một lần mở hội trong lòng con chim múa hoa cười vì nắng sắp lên rồi chân trời đã tỏ sống đuống cuồn cuộn trôi để nó cuốn phăng ra bể Bao nhiêu đồn giặc tơi bời Bao nhiêu nước mắt Bao nhiêu mồ hôi Bao nhiêu bóng tối Bao nhiêu nỗi đời Bao giờ về bên kia sông đuống Anh lại tìm em Em mặc yếm thấm Em thắt lụa hồng Em đi chảy hội non sông Cười mê ánh sáng muôn lòng Xuân xanh. Các bạn thân mến, chương trình tiếng thơ của Đài Tiếng nói Việt Nam xin tạm dừng ở đây. Thân ái chào các bạn.